Em ơi. Dạ. Đây em bảo em có cái tủ lạnh Phú muốn bán à? Vâng. Hỏng rồi. Đâu? Đây à? Cái này em bỏ lâu lắm rồi phải không? Đâu? Đây ở trong hết rồi. Rồi em bán bao nhiêu? Đây bán 1 triệu đấy không? 1 triệu á? Ô, 1 triệu đắt quá. Thế tỷ lệ bao nhiêu? Tầm cái này thì tầm 400-500 nghìn là vừa thôi. Đây là thành là giá sát muộn rồi, thành sát muộn rồi. Tỷ. Tầm thế thì 500.000 nhá. 500.000 đấy. Nhưng mà đường này không đi xe được, đi kiểu gì được nhỉ? 500.000. Nhưng mà không biết đi kiểu gì được nhỉ? Đây có dây, lấy dây buộc cho gùi ấy. Lấy dây buộc gùi á? Được không nhỉ? Thế em có dây không? Cho chị xin cái dây để buộc gùi thử xem. Đây. Cái này buộc gùi thử xem. Em hộ chị. Cái này xỏ qua dưới được không nhỉ? Sợ quá đấy. Em chỉ cơm đây thấy không? Đấy. Đấy là Cầm đi hết. Có biết có lên được không? Cái đoạn đường kia khó đi quá, không đi được xe. Cái này em phải hồi chị nhắc lên nhá. Chị nhắc nhá. Nào, bỏ cái gì. Ôi dồi. Ôi dồi. Được rồi, nào. Chị cảm ơn nhá. Chị về đây. Em bảo chị giữ qua chỗ này đấy. Không lọt ở đây nhỉ. đây là xe mà. Giữ nhá. Được rồi. Rồi rồi.